Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Chúng ta dâng lời này Thiên Chúa từ bi công chu tình cứu chuộc loài người, Chúa đã ban cho Đức Maria nữ tỳ của Chúa trở nên hiền mong Chúa Kitô và công tác nhiên của người. Xin cho chúng con là mẹ học đòi vương thánh mong biết hoàn toàn tuân theo Kitô và đem hết khả năng mà công tác vào công trình cứu độ. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô của chúng con. Amen. Đức Bà phù hộ các giáo hữu. Chúa ở cùng anh chị em. Xin Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phúc lành và cho anh chị em một đêm nghỉ ngơi bình an. Nào ta chúc tụng Chúa.